Chào các bạn, hôm nay mình nhận được cái iPhone 7 lớp tắt báo sạc qua đêm nên bị treo táo. Bây giờ mình sẽ kết nối vô máy tính để restore coi nó báo lỗi gì. Sau khi restore thì mình thấy nó bị lỗi chính, khả năng là máy này bị lỗi ổ cứng rồi. Thì tháo men ra mình thấy trên ổ cứng có ghi chữ sàn, đưa vô cái lúc mình sẽ soi và thấy máy này đã xài cấp chương trình là đóng servo là AM10 rồi. Bây giờ mình sẽ kẹp men và tiến hành đục ổ cứng ra. Đó, thấy chữ sàn này. Đầu tiên mình cũng cạo keo viền xung quanh ổ cứng. Trên ổ cứng này có trụ trở nó rất là nhiều, cạo cho nó kỹ xíu để khi mình đục ổ cứng ra khỏi bị bay mấy con trụ, nên chở nó bay theo lên luôn. Sau khi cạo keo viền xung quanh ổ cứng xong thì mình sẽ tiến hành đục ổ cứng ha. Mình sẽ dùng kho quýt 861 để đúp nhiệt cỡ gần 310 để mình dỡ ổ cứng lên. Thì cái nhiệt đó cũng tùy theo cái máy kho của các bạn thôi. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành hút chì cho nó sạch trên men, xi cái chì mới vô cho nó mềm cái chì zin ra, bắt đầu mình hút nó đi. Sau khi hút xong thì mình sẽ cạo cái keo nó còn dính ở trên cái mặt men á.
sinh trên main nào sạch sẽ rồi, bây giờ mình cũng hút chì làm sạch sẽ trên cái ổ cứng luôn, để mình chuẩn bị mình đưa vô cái đế mình read lại cái thông tin của nó. Rồi, để mình kết nối với máy tính ha, mình đọc cái thông tin lại của nó. Nhưng mà nó báo lỗi rồi, bây giờ mình sẽ fix nó. Sau khi fix xong, mình sẽ read lại thì nó sẽ ra được cái thông tin ổ cứng. Sau khi mà mình có được cái thông tin ổ cứng rồi, mình sẽ thay cho nó một cái ổ cứng 64GB luôn. Ok, nó read ra được rồi ha. Giờ mình thay ổ cứng mới 64GB vô. Mình nạp bút cho nó là iPhone 7 Plus ha. Rồi bây giờ mình write được cái thông tin lúc nãy ổ cứng cũ mình đọc được, write vô. Rồi mình đọc lại một lần nữa coi. Rồi ok. Rồi bây giờ chúng ta tiến hành đóng ổ cứng vô main thôi. Rồi máy đã lên thanh ngang, có nghĩa là đã đóng ổ cứng đã nhận rồi ha, và nó đã chạy được, nó đã chạy lên thanh được rồi. Vậy là tiến hành đóng ổ cứng đã thành công. Giờ chờ máy restore lên, restore hết là nó sẽ lên nguồn thôi. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn, chúc các bạn thành công.